Chào các bạn, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học bài 24 đọc ghép vần đơn giản với chữ chờ, chờ. Các bạn cùng đọc theo cô nhé. Chờ, chờ, chờ. O sắc chó. Cờ a sắc cá. Trờ ê chê cá chê. Chờ e che. Chờ ơ hỏi chở che chở. Chờ a huyền trà. M y mi trà mi. Trờ y huyền trì. Trờ ê nặng trệ trì trệ. Con đọc rất là đúng. Hoan hô. Chờ a hỏi trả. Cờ a sắc cá. Trả cá. Chờ y hỏi chỉ. Chờ o hỏi trỏ chỉ trỏ. Chờ e hỏi trẻ. Trờ e tre trẻ tre. Con đọc rất chính xác. Chờ y chi vờ a huyền và. Mờ e nặng mẹ. Đờ y đi. Chờ ơ nặng chợ. Vờ ê huyền về. Chờ y chi. Chờ o cho. Chờ u sắc chú. Tờ ư tư. Chờ a hỏi trả. Cờ a sắc cá. Con giỏi lắm. Bờ e sắc bé. Chờ y chi. Ca ê hỏi kể. Ơ hỏi ở. Chờ ơ nặng chợ. Cờ o sắc có. Chờ u sắc chú. Chờ o sắc chó. Sờ u huyền xù. Chờ chờ. Bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở các clip sau nhé. UNESCO Edu, vì một nền giáo dục tốt hơn cho người Việt.